Dấu tiếp theo mình đã bóc được là gì đây? Dự đám cưới người yêu cũ. Thế mọi người thích đi dự đám cưới người yêu cũ lắm mà hay sao mà mọi người lại hỏi mình nhiều vậy? Hello, have you seen? Quay clip này thì hôm nay chính là ngày đầu tiên mà thành phố Hồ Chí Minh bị giãn cách. Nói chung là trong suốt 15 ngày giãn cách này chắc là mình sẽ chỉ ở nhà quay vlog và quay TikTok và quay tất cả mọi thứ thôi, nên là mình sẽ cố gắng nghĩ ra thật nhiều chủ đề, thật nhiều clip để có thể quay hết 15 ngày rồi up liên tục cho mọi người xem. Mình nói thế nhưng mà không biết mình làm sao, nhưng mong là được. Trước mình có up lên Instagram, có hỏi mọi người là bây giờ mình sẽ quay một tập YouTube mix đồ theo chủ đề và anh em hãy ra đề đi. Mình không hiểu sao mọi người có thể nghĩ ra được nhiều đề quái đản như thế. Cái gì nhỉ? Nào là mix đồ cho trái tim tan vỡ, mix đồ theo style đang đi trà đá lại bị gọi lên ba, cái gì rất là nhiều các chủ đề oái oăm đấy. Nhưng mà nói chung là hôm nay mình và ekip cũng đã lập ra được một cái hộp có những cái chủ đề mà được mọi người yêu cầu nhiều nhất. Và hôm nay để cho thêm phần kịch tính mình sẽ bốc thăm, xong rồi mình sẽ mix đồ nhá. Bây giờ bốc này, bây giờ mình sẽ lóc lên nha. Con số gì đây, con số gì đây. Bây giờ mình sẽ bốc nhá. Ê, mở ra này. Bộ đồ đầu tiên first date chính là mix đồ đi hẹn hò ngày đầu tiên. Ok. Mình thấy cái chủ đề này mọi người hỏi mình rất là nhiều. Đi buổi hẹn hò đầu tiên thì cũng phải phụ thuộc là mình sẽ đi đâu này, địa điểm mình đi đến này, hay là người yêu của mình thì nói chung là sẽ tính cách như thế nào. Chưa biết là bạn con trai đấy sẽ thích cái kiểu gì thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn mặc một bộ đồ để kiểu gì mình cũng chơi hết nha. Bắt đầu thôi. Thì mình nghĩ là nếu mà đi hẹn hò buổi đầu tiên thì con trai sẽ thích con gái mặc váy. Nói chung là cũng không nên kiểu quá sexy. Mình nghĩ là con váy thì sẽ là mọi người sẽ thích những cái váy mà sẽ kiểu hơi dễ thương, cute một chút xíu. Nhưng mà nếu sexy thì cũng chỉ là kiểu nhẹ nhẹ thôi, kiểu kín kín hờ hờ thôi. Đấy, úp úp mờ mờ thôi. Đây, chiếc váy mà mình nghĩ rất hợp cho buổi đi hẹn hò đầu tiên đó chính là chiếc váy này đây. Nhìn thì trông rất là trẻ con không? Chung là nhìn trông rất là kiểu cute xinh xắn, nhưng mà đằng sau thì lại hở lưng. Đấy, nói chung là một công đôi việc. Cái này là mình hướng dẫn mọi người, nhưng mà cũng đây là nếu mà mình đi hẹn hò buổi đầu tiên thì mình sẽ mặc gì nhá. Chứ là nếu mà mọi người áp dụng nhưng nhiều khi không phải style của mọi người thì mọi người cũng đến trách mình tại sao lại chọn những cái váy khó thế. Và tiếp theo, cái tưởng tượng đây sẽ là một buổi hơi lạnh lạnh, thời tiết hơi se lạnh hoặc là cũng hơi lạnh thật thì mình sẽ khoác một chiếc áo coat. Tại vì cái váy của mình nó đã kiểu hơi xanh xanh rồi thì mình sẽ khoác một chiếc coat xanh đó, để thêm cái phần gọi là quyền lực và uy tín. Tiếp theo, sexy có rồi này, dễ thương có rồi này, quyền lực có rồi thì mình phải nhấn nhá một chút hàng hiệu gọi là sang chảnh. Mình có một tip thay mix đồ để dễ đẹp nhất thì đó là mọi người cứ chọn những cái ví dụ như là xanh hết hay là đỏ hết hay trắng hết hay đen hết, thì kiểu như là nhìn cái tổng thể của mình không bị quá nhiều màu sắc, không bị quá nhiều kiểu rườm rà hay là quá nhiều họa tiết, nhìn nó sẽ dễ đẹp ở đây. Một chiếc túi Celine ăn khớp với bộ đồ này của mình. Về giày thì đương nhiên là mình sẽ phải chọn một đôi cao gót vô cùng là thanh mảnh và nữ tính. Đôi cao gót này mình sử dụng vô cùng là nhiều luôn, rất là dễ đi và mix được rất là nhiều đồ. Tại vì cái đôi cao gót nó đã có kiểu hơi đính đá, quai mảnh mảnh như này rồi, thế nên là mình cũng sẽ chọn một chiếc khuyên tai đính đá, quai hơi kiểu mảnh mảnh, nó kiểu matchy một chút xíu. Six hours later. Anh. Rồi, em hả? Em đây. Rồi, em xinh quá nha. Đồ tiếp theo đi xem bói. Chả ra là chọn đồ để đi xem bói, mix đồ bói toán. Thì các bạn ơi, mình có một chiếc áo mình chưa bao giờ mình mặc và mình đã mua rồi, và cái áo này đúng là chỉ mặc để đi xem bói không? Đây, chưa bao giờ tôi mặc, nó đã treo trong tủ của tôi chắc 2 năm nay. Đây, một chiếc áo âm dương vô cùng là rõ rệt nhé. Âm dương nhưng vẫn ăn chơi nhé, âm dương nhưng vẫn bó và hơi hở kín kín nhé. Nhưng mà hở kín kín này nó được nhỉ? Không, mình là được. Âm dương này là rất hợp lý, hợp hoàn cảnh rồi. Theo cái tưởng tượng của mình mà kiểu hay bói toán hay kiểu như này thì mình nghĩ là mình sẽ phải cần đeo một cái headband. Headband này mình mới được tặng thôi, mình sẽ sử dụng cái này luôn tại vì nó mới mà mình hay thích mix đồ, xong rồi mình thấy cái gì mới mới là mình đem ra mình mix luôn. Mình nghĩ là sẽ đeo như này nè. Đấy.
Đấy, bên đấy là mình bảo là mình sẽ mix đồ theo cái màu sắc của cái khăn này, nó có một chút xanh xanh này thì mình sẽ bằng một chiếc quần xanh. Quần này là mình mua là kiểu quần ở một cửa hàng thrift store. Và đây thì mình đã có một chiếc áo âm dương màu đen và một chiếc quần xanh rồi, thì mình sẽ chọn một khuyên tai. Mình có một cái chiếc khuyên tai hơi ma mị một chút xíu đấy. Và theo mình thấy bộ này mình phải kiểu hơi làm quá lên, mình đeo thật nhiều nhẫn để mình kiểu bói toán. Cái bộ này là cả thầy bói lẫn người đi xem bói đều mặc được nhá. Đấy, mình nghĩ là mình sẽ nhặt hết tất cả những chiếc vòng với chiếc khuyên. Nói chung là cái bộ này là mình tư vấn cho mọi người là đi xem bói theo phong cách fashion nhé. Một trong hai đôi boots này, đó là một là đôi boots xanh hoặc là boots đen. Hai đôi boots này mình mua ở Zara và mình dùng rất nhiều luôn. Nó có thể mix rất là nhiều bộ đồ đó, nhưng mà mình nghĩ là có thể mình dùng boots đen đi. Four to 6 weeks later. Thầy ơi, cho con xem về cuộc đời sự nghiệp đi ạ. Ok nào, bây giờ con lật lên nhé, xem số mấy nào. Mấy con cái này đi chưa? Con này, Cái này con lật này, con lật đi, lật đi. 9 ạ. Số 9 là năm nay con giảm về 9 cân luôn. Rồi con lật tiếp cái này thì xem nào. 5 ạ. 5 à? Năm nay xong con lại tăng lại 5 cân nữa con nhé. Xem nào, đây, lá số tiếp theo mình đã bóc được là gì đây? Dự đám cưới người yêu cũ. Chủ đề vô cùng là thâm thúy và tế nhị. Thế mọi người thích đi dự đám cưới người yêu cũ lắm mà hay sao mà mọi người lại hỏi mình nhiều vậy? Chung cái này cũng là một cái chủ đề khó, vì thường khi mà mình nhận được tấm thiệp mời cưới của người yêu cũ thì nó rất là nhiều cảm xúc hỗn độn phải không mọi người? Nếu mà đi đám cưới người yêu cũ thì nó cũng phải tùy thuộc vào mối quan hệ của mình với người yêu cũ nữa. Bây giờ một là mọi người muốn đi chúc phúc thật sự thì mọi người sẽ mặc như thế nào, hay là bây giờ mình đi để nói chung là chưa tức thì mình sẽ mặc như thế nào. Nó là hai bộ outfit hoàn toàn khác nhau nha. Nhưng mà nếu mà là mình nhá thì nói chung là đấy là mình thì mình đi đám cưới người yêu cũ mình thì mình mặc gì nhở? Mặc gì nhở? Mình nghĩ là thôi thì mặc một cái váy đen đơn giản thôi, ẩn mình váy đen Versace jeans đơn giản ẩn mình thôi. Mọi người có nghĩ mình đơn giản như vậy không? Mình là mình khoác thêm một chiếc áo khoác xương xương, áo khoác này thôi nè. Chiếc váy đen ẩn mình và khoác một chiếc áo da báo cũng ẩn mình không kém nè. Nói chung là mình đi đám cưới người cũ mình để làm gì? Để cho tạo cảm giác người ta phải hối hận đúng không? Nên là mình phải sang trọng một cách hết mức này. Đấy, theo như mình thấy là nếu mà chia tay xong là mình không bao giờ là mình phải buồn giàu hay là mình xấu đi. Và con gái lúc nào cũng làm gì? Tiền này mình đẹp lên và mình phải đẹp và gọi là slay một cách hết mức đúng không mọi người? Đấy, mặc sao cho người ta hối hận đúng không? Mình thì mình mix thì thôi chứ thực ra là mình không đi đám cưới người yêu cũ mình đâu này. Tiếp theo, một đôi guốc để ăn khớp với mái tóc hồng rực của mình. Đó chính là một đôi guốc Versace hồng. Mình sẽ sử dụng một chiếc túi của hãng Coach. Đấy, cuối cùng là một outfit sương sương và mang đậm tính chúc phúc người yêu cũ phải không mọi người? Đấy nhá, outfit đám cưới người yêu cũ nhá chị em. Phụ kiện. Mọi người ơi, mình không thể nào mà thiếu phụ kiện, mình chỉ đeo một cái khuyên nhỏ nhắn như thế này thôi nè. Và mình phải có một chiếc kính râm mọi người ơi. Một chiếc kính râm để vừa góp phần thêm thần thái sang chảnh để cho người ta hồi tiếp. Đó, ngầu đét như này thì xong rồi. Em chúc anh hạnh phúc. Sassy, movie, nasty, hacking, stupid, what's happening, bitch, what's happening, bitch, I'm a savage, yeah, classy, bougie, ratchet, yeah, sassy, movie, nasty, hacking, stupid, what's happening, bitch, what's happening, eat me and record it, put your edge up while I'm showing, I keep my 6 months later. Hai anh, đẹp đôi quá. Chúc hạnh phúc nhé. Tiếp theo nè, đi chợ mà không phèn. Đi chợ mà không phèn. Để mình xem nào. Đi chợ mà không phèn thì nghĩa là nói chung là khi mà đi chợ thì mọi người cũng hay thường là mặc đồ ngủ đi đúng không? Và hôm nay thì mình sẽ giúp mọi người mix match cái bộ đồ ngủ mà mình hay mặc thường ngày ở nhà để mình có thể đi chợ một cách vẫn sang chảnh trong bộ đồ ngủ nhé. Mình có một bộ đồ ngủ vô cùng là ăn chơi và nhung lụa và hoàng gia. Mình rất thích. Bộ đồ ngủ này đến từ thương hiệu Archeloa.
Achelwa. Nói chung là đến từ thương hiệu của người bạn mình. Chơi cái này là lụa thôi nhưng mà nhìn cái họa tiết là mọi người đã liên tưởng đến một sự vô cùng là sang chảnh của đội ngũ. Bình thường mọi người cũng hay mặc kiểu pyjama ra ngoài đường đúng không? Nhưng mà thay vì mình kiểu để xòe nó ra thì trông nó sẽ hơi kiểu tuầy thì mọi người hãy sơ vin vào. Cái sơ vin là cái khiến lúc nào trông mình cũng ngăn nắp và sạch sẽ hơn. Đó chính lý do vì sao hồi xưa mình đi học đồng phục lúc nào mình cũng phải sơ vin. Đi chợ thì mình sẽ kiểu không đi giày cao gót được nên là lúc nào mình sẽ chỉ đi sneaker thôi. Đi dép thì sẽ trông hơi không chảnh lắm. Mình sẽ lựa chọn một đôi sneaker đây. Một đôi sneaker đến từ Adidas. Một đôi xinh xanh thôi, đôi này sẽ trắng này, cũng hồng hồng cùng với tóc mình nên là rất là dễ mix. Đi chợ thì mình cần phải một cái túi to để mình đựng được nhiều đồ. Và đó là chiếc túi yêu thích của mình đến từ Gucci. Mình rất hay cầm cái túi này để mình có thể mua rồi thả rất là nhiều thứ vào trong này, to dã man luôn. Và để thêm phần sang chảnh hơn thì đó là một phụ kiện không thể thiếu, đó chính là gì? Kính râm. Kính râm là phụ kiện khiến cái thần thái của bạn được thăng hương rất là nhiều. Nhiều khi đôi mắt mình mỏi mệt hay gì thì mình cũng chỉ cần đeo một chiếc kính vào là đẹp luôn. Chiếc kính này đến từ thương hiệu Celery. Kiện này sao nhỉ? Có một cái chiếc khuyên tai mà nó vô cùng là khớp với cái bộ đồ ngủ của mình. Đó chính là chiếc khuyên tai này. Đó, mọi người thấy không? Cái họa tiết không? Nó hơi chấm bi xinh xanh tí, mắt vào là đẹp luôn, không cần phải thử luôn. Much later. Mình bán xoài à mình ơi, bây giờ tìm một trái xoài đi mình ơi. 20.000 3 trái chưa? Anh ơi, trái 10.000 2 trái được không? Được luôn. Mình ơi, trái cũng thấy la. Mình đã nhìn thấy dòng chữ ấy rồi. Ra mắt mẹ chồng. Ra mắt mẹ chồng thì nếu mà ra mắt mẹ chồng thì thường thì lúc nào thì mẹ người yêu đi nhá, mẹ người yêu của mình nghĩ là cũng sẽ thích nhìn con gái con đứa là phải, con trai mình cũng phải gọn gàng này, sẽ này, lịch sự này. Tuy nhiên là các người lớn thì sẽ không thích kiểu sexy quá, không thích hở hang quá, rồi te quá thì cũng có thể maybe mọi người sẽ thích, nhưng mà đối với mình là nếu mà là kiểu mẹ người yêu rồi mẹ chồng thì sẽ thích trông sẽ trưởng thành, lịch sự một chút xíu. Mình sẽ chọn đầu tiên một chiếc áo blazer để đem lại cho mình một sự chín chắn. Cái blazer này mình cũng mới tậu được ở một hàng thrift luôn. Mình rất hay mua đồ thrift nha. Mình thích cái này là tại kiểu cái dáng của nó chỉ là kiểu dáng crop thôi, lớp độn vai và đường may nó nhìn nó rất là trẻ trung xinh xắn. Mình rất thích là cái chiếc blazer này. Và tiếp theo mình sẽ chọn một chiếc quần âu xám. Cái quần âu này dáng cũng khá là xinh. Và nếu mà bây giờ mình đã có màu xám, màu be rồi, nói chung là đây những đều là những gam màu trung tính, nó có thể đi được với nhau. Thì bên trong thì thực ra là mình chỉ cần chiếc áo kiểu bó và thôi. Nói chung là cái áo bên trong thì nó chỉ là kiểu bên trong thôi đâu. Tại vì cái quần này cạp cao này, để mình sơ vin vào thì mình sẽ hay chọn kiểu bodysuit. Mình có một cái chiếc bodysuit mới đến từ thương hiệu Heron, bộ sưu tập mới của Calvin Klein X với Heron. Đây sẽ là một cái tip cho những bạn nào mà hay sơ vin quần áo mà không muốn là nó bị thì lâu lâu có phải chỉnh trang lại, thì mặc bodysuit sẽ là cái mà khiến mọi người sẽ không bao giờ phải chỉ lo về việc là áo mình đã bị lòi ra lòi xuống nữa. Cái này nó chỉ là để mặc bên trong thôi, thì mình nghĩ là cái áo bên trong nó màu trắng thôi thì mình cũng sẽ chỉ chọn thêm dạy boots màu trắng thôi. Một đôi boots mà mình đi rất là nhiều, mình nghĩ là một bộ outfit đẹp nhìn không bị rối mắt ấy, thì mình nghĩ là khoảng tầm 3 màu đổ lại là mình nghĩ là ok. Nhiều quá mà cái màu nó bị không quá liên quan đến nhau thì sẽ khiến trang phục nó sẽ hơi rối mắt. Mình cũng sẽ chọn túi trắng luôn. Chiếc túi trắng này là chiếc túi các chị em bánh bèo nữ tính là lúc nào cũng sẽ có một chiếc Lady Dior vô cùng nổi tiếng. Mình sẽ đeo một chút ngọc trai. Cái ngọc trai này sẽ khiến mình chất chơi mà mình cũng tạo cảm giác kiểu người lớn ấy, mình nghĩ là sẽ thích kiểu ngọc trai như thế này. Đấy, xong rồi một cái đôi khuyên cũng ngọc trai luôn, tu du một chút đấy trông nó sẽ ăn chơi. Bây giờ thì mình sẽ đi thay đồ nhá. My mama don't lie, she likes everyone. And I never lied to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. And now
I know I'm better sleeping on my love is looking like 2,000 years later. Thì mẹ đây là bạn gái của con. Xin chào bác. Tên gì? Dạ, Quỳnh Anh ạ. Nhiêu tuổi thế? 24. Quê ở đâu? Hà Nội. Nội thành? Thành phố. Phố xá? Dạ. Chào tội. Tội lỗi? Lỗi lầm. Lầm lỡ? Lỡ làng. Làng gì bác ơi? Bác nói đi làng gì? Vậy là mình đã mix xong 5 bộ đồ theo 5 chủ đề khác nhau mà các bạn đã yêu cầu ngày hôm nay. Mọi người hãy comment bên dưới để xem là mọi người sẽ thích lúc nào nhất và lúc nào mà mình làm mà thấy đúng chủ đề nhất nhé. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại mọi người trong những tập phim tiếp theo.